Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina, ánh nắng đã trải dài trên khoảng sân nhỏ trước nhà. Một buổi sáng yên ả, nhưng trong lòng Sakina vẫn không thật sự nhẹ nhõm. Bởi phía trước cô vẫn là rất nhiều chuyện phải lo. Chuyện căn nhà cũ, chuyện Zoya vừa mới bệnh. Nhưng dù cuộc sống có nặng nề thế nào, Sakina vẫn bắt đầu ngày mới bằng những công việc quen thuộc. Hôm nay, Zoya cũng đã dậy từ rất sớm. Cô bé ở bên mẹ, phụ giúp Sakina làm việc nhà. Dù còn nhỏ, Zoya đã biết nhìn mẹ làm rồi bắt chước theo. Có lẽ trong mắt cô bé, mẹ là người luôn bận rộn, luôn phải lo toan, luôn có việc để làm từ sáng đến tối. Vì vậy, Zoya cũng muốn góp một tay. Muốn làm điều gì đó để mẹ bớt vất vả hơn. Nhìn Zoya chăm chỉ như vậy, người ta vừa thấy thương, vừa thấy ấm lòng. Bởi một đứa trẻ đáng lẽ chỉ nên vô tư chơi đùa, nhưng vì hoàn cảnh gia đình, con đã sớm biết quan sát, biết phụ giúp và biết thương mẹ theo cách rất non nớt của mình. Một lúc sau, Sakina nói với nhiếp ảnh gia: "Tôi lo quá, tôi còn rất ít thời gian, tôi có nên tìm nơi nào đó ở tạm không?" Câu nói ấy nghe thật xót xa. Chỉ cần một chỗ để mẹ con cô có thể trú chân, tránh khỏi sự quấy rầy của Karim, tránh khỏi những ngày bị đếm ngược thời hạn rời đi. Nhiếp ảnh gia nghe Sakina nói vậy, trong lòng cũng nặng theo. Anh không biết phải khuyên cô thế nào. Bởi những khó khăn của Sakina không phải chỉ bằng vài lời động viên là có thể giải quyết. Cuối cùng, anh chỉ biết nói rằng cứ đi đến đâu thì tính đến đó. Có lẽ trong hoàn cảnh này, Sakina cũng chỉ còn cách bước từng bước một. Không thể nhìn quá xa. Chỉ cần hôm nay làm được thêm một việc, ngày mai lại cố thêm một chút, vậy là đã đủ để cô tiếp tục. Sau đó, Sakina quay sang nói với Zoya rằng cô sẽ dỗ Hakan ngủ trước. Đợi Hakan ngủ rồi, hai mẹ con sẽ cùng ra ngoài giặt thảm. Nghe đến chuyện giặt thảm, Zoya có vẻ rất thích thú. Có lẽ với một đứa trẻ, việc được nghịch nước, được sắn tay áo cùng mẹ chà thảm ngoài sân lại giống như một trò chơi nhỏ. Những điều giản dị ấy cũng đủ làm Zoya vui hơn rất nhiều. Một lúc sau, Sakina ngồi chải tóc cho Zoya. Mái tóc con gái hơi rối sau một buổi sáng thức dậy. Sakina nhẹ nhàng gỡ từng lọn, trải lại thật gọn gàng. Đây là khoảnh khắc rất đỗi bình thường của một người mẹ và con gái. Nhưng với Sakina, nó lại quý giá vô cùng. Bởi không phải ngày nào cô cũng được ở bên Zoya như thế. Không phải lúc nào cô cũng có thể tự tay chải tóc cho con, hỏi con muốn ăn gì, nhắc con rửa tay hay cùng con làm việc nhà. Trong lúc ngồi gần mẹ, Zoya ghé miệng sát vào tai Sakina để nói chuyện. Thấy vậy, Sakina liền nhắc con: "Đừng nói chuyện như vậy con gái. Đừng bao giờ ghé tai nói chuyện riêng trước mặt người khác." Lời nhắc ấy rất nhẹ, nhưng cũng rất cần thiết. Cô dạy con cách cư xử. Dạy Zoya biết điều gì nên làm, điều gì không nên làm trước mặt người khác. Bởi với Sakina, dù cuộc sống có thế nào, con cái vẫn phải được dạy dỗ tử tế. Vẫn không quên dạy từng bài học nhỏ dành cho con gái. Sau đó, Sakina lấy trái cây ra cho Zoya ăn. Sakina đưa trái cây cho con, rồi nói: "Mẹ thật sự rất thích anh đào và mơ. Con thích ở với mẹ hơn hay với bố con hơn? Con muốn mẹ làm bánh mỏng cho con không?" Zoya đáp rất thật lòng: "Con thích trái cây và cả bánh mỏng ạ. Con thích ở với mẹ hơn." Câu trả lời ấy khiến lòng Sakina như mềm lại. Dù hoàn cảnh có khiến mẹ con phải xa nhau, trong trái tim của Zoya, mẹ vẫn là nơi ấm áp nhất. Sakina dịu dàng nói: "Được rồi, khi mẹ lên thị trấn sẽ mua trái cây cho con, rồi mẹ sẽ làm bánh." Đó là một lời hứa nhỏ. Nhưng với Zoya, có lẽ nó rất đáng mong chờ. Một lúc sau, Sakina cùng Zoya bước ra ngoài sân. Hai mẹ con bắt đầu giặt thảm. Tấm thảm được trải ra trên nền sân. Nước được xối xuống. Sakina chà từng phần. Zoya cũng hào hứng phụ mẹ. Cô bé vừa giặt vừa chơi với nước, khuôn mặt có phần tươi tỉnh hơn. Có lẽ sau những ngày bệnh mệt, được làm những việc giản dị như thế này đã khiến Zoya cảm thấy dễ chịu hơn rất nhiều. Còn Sakina, dù đang nhiều lo toang, những khoảnh khắc ấy thật đơn giản, nhưng đối với Sakina lại quý giá vô cùng. Nhưng khi hai mẹ con đang giặt thảm, Hakan bất ngờ thức dậy.
Tiếng con trai nhỏ khiến Sakina phải dừng tay. Cô bước vào bế Hakan ra ngoài. Và rồi, như bao lần khác, Sakina lại phải vừa bế con, vừa tiếp tục công việc. Một tay giữ Hakan, một tay lo tấm thảm. Đó là hình ảnh rất quen thuộc trong cuộc sống của Sakina. Thảm vẫn phải giặt, bữa trưa vẫn phải chuẩn bị, việc trong nhà vẫn đang chờ. Chỉ lặng lẽ xoay sở như cách một người mẹ đã quen với vất vả. Sau đó, Sakina bước vào nhà để tiếp tục chuẩn bị bữa trưa. Còn Zoya vẫn ở ngoài sân giặt thảm. Cô bé làm tiếp phần việc của mình, như thể muốn chứng minh rằng con cũng có thể giúp mẹ. Hai mẹ con chia nhau công việc. Cảnh tượng ấy khiến căn nhà nhỏ của Sakina trở nên ấm áp hơn rất nhiều. Một buổi sáng có nắng. Có lẽ, hạnh phúc của Sakina chưa bao giờ lớn lao. Nó chỉ là được nhìn các con ở bên cạnh. Những điều ấy tưởng như rất nhỏ. Nhưng với một người mẹ là cả một bầu trời bình yên. Và dù phía trước vẫn còn nhiều bất trắc, Sakina vẫn sẽ tiếp tục cố gắng. Bởi với Sakina, chỉ cần các con ở bên cạnh, căn nhà ấy vẫn có thể trở thành mái ấm. Một lúc sau, Sakina cũng chuẩn bị xong bữa trưa. Mấy mẹ con ngồi xuống bên nhau trong căn nhà nhỏ. Bữa ăn hôm nay vô cùng đơn giản. Chỉ có cơm trắng, ăn kèm với nước sốt nấu từ khoai tây. Nhưng đó lại là món mà Zoya rất thích. Với Sakina, chỉ cần nhìn con gái có thể ăn được một bữa cơm sau khi vừa bệnh, lòng cô cũng thấy nhẹ đi đôi chút. Nhưng sự bình yên ấy chưa kéo dài được bao lâu. Vừa ăn trưa xong, bên ngoài bỗng vang lên một tiếng gọi quen thuộc. Một tiếng gọi khiến không khí trong căn nhà lập tức thay đổi. Người xuất hiện ngoài sân là Karim. Hắn bước thẳng vào, nhìn thấy Zoya rồi nói ngay: "Con gái, chẳng phải bố đã nói sẽ tự đưa con đi khám sao? Sao con lại đi rồi? Con lúc nào cũng chỉ mải chơi như thế." Karim quay sang phía nhiếp ảnh gia, lớn tiếng cấm quay phim mình. Rồi hắn lại nhìn Zoya và nói: "Zoya, con có biết mục đích của bố là gì không? Bố không muốn xây nhà trong vườn." Zoya nhìn cha, rồi trả lời rất rõ: "Không ạ, bố không có quyền phá hoại khu vườn của mẹ." Câu nói của một đứa trẻ khiến bầu không khí càng căng thẳng hơn. Karim lập tức đáp: "Con sai rồi. Bố sẽ xây nhà trong vườn." Lúc này, mọi thứ như bị đẩy đến giới hạn. Karim quay sang Sakina: "Chúng ta ra ngoài nói chuyện đi." "Ra ngoài đi. Tôi muốn cùng cô xây nhà tại đây." Sakina lập tức tức giận: "Im miệng, con chơi vui hay không cũng chẳng liên quan gì đến anh." "Zoya, vào nhà đi con. Hôm qua Zoya bệnh rất nặng. Anh căn bản chẳng hề nghĩ cho Zoya." Giọng Sakina run lên vì phẫn nộ. Karim không hỏi Zoya đã đỡ chưa. Thứ hắn quan tâm chỉ là cách tiếp tục ép Sakina phải làm theo ý mình. Karim gằn giọng: "Cô muốn kiếm chuyện trên đất của tôi sao? Hãy rào đất của cô lại. Tự đi dọn khu vườn đi. Nếu không tôi sẽ phá hết cây cối." Câu nói ấy như một lời đe dọa. Sakina lập tức đáp trả: "Im miệng, ra ngoài đi. Anh muốn phá cả khu vườn này sao? Chừng nào tôi còn sống, anh không có quyền xây nhà ở đây." Nhưng Karim vẫn không dừng lại. Hắn nhắc lại thời hạn 1 tháng. Hắn nói Sakina đã có đất để xây nhà rồi. Và nếu cô xây nhà, hắn sẽ xây ngay bên cạnh đất của cô. Rồi hắn lạnh lùng bảo cô mang đồ ra khỏi đất của hắn. Những lời ấy như cứa vào lòng Sakina. Sakina quay sang dặn Zoya vào nhà trông chừng Hakan. Rồi cô nhìn Karim, giọng đầy căm giận: "Im miệng, ra ngoài đi. Tôi sẽ tự dọn." "Anh đúng là đồ điên." Karim bật lại: "Đúng, tôi điên rồi. Tôi đang rất căng thẳng. Đừng làm tôi căng thẳng thêm nữa. Hãy cùng các con ở với tôi mãi mãi. Tôi sẽ giao mảnh đất này cho cô." Cuối cùng, mục đích thật của Karim lại hiện ra. Sakina lạnh lùng đáp: "Tôi sẽ rời khỏi đây. Tự anh đi mà phá khu vườn. Từ giờ tôi sẽ không tưới nước nữa." Karim lập tức nói: "Vậy là được rồi. Đi nhanh đi. Cô phải rời khỏi đây càng sớm càng tốt. Nếu tôi quay lại mà khu vườn này vẫn như vậy,
tôi sẽ tự tay phá cả căn nhà. Nói xong, Karim tức giận rời đi. Cánh cổng khép lại sau lưng hắn. Nhưng những lời đe dọa vẫn còn đè nặng lên căn nhà nhỏ. Khi Karim vừa đi khỏi, tâm trạng Sakina hoàn toàn sụp xuống. Cô đứng giữa sân, nhìn khu vườn mà mình từng yêu thương chăm sóc mỗi ngày, rồi nghẹn ngào nói: cuộc sống này thật đáng nguyền rủa. Tại sao tôi phải xây nhà, để rồi ngày mai Karim lại đến xây ngay cạnh nhà tôi? Sakina nói tiếp: Zoya, mẹ không có tâm trạng. Đừng làm phiền mẹ. Karim đã muốn làm như vậy, khu vườn này còn ý nghĩa gì nữa? Mẹ không tưới nước nữa. Zoya vội nói: mẹ, nếu mẹ không tưới, khu vườn sẽ hỏng mất. Câu nói của Zoya khiến lòng người nghe như nghẹn lại. Nhưng Sakina lúc này đã quá mệt. Cô nói: không sao, bỏ quần áo của Hakan vào túi nhựa đi. Mẹ muốn đi nơi khác. Mẹ không muốn xây nhà nữa. Zoya hoang mang hỏi: mẹ muốn đi đâu? Sakina đáp: mẹ không muốn cãi nhau với Karim nữa. Mảnh đất này chẳng còn giá trị gì với mẹ, vì Karim cứ bám lấy chuyện nhà cửa và đất đai. Lấy quần áo của Hakan đi. Đó không còn là sự tức giận bình thường. Đó là khoảnh khắc một người mẹ bị dồn đến tận cùng. Nhiếp ảnh gia thấy vậy liền khuyên Sakina hãy bình tĩnh. Anh nói rằng ngày nào cô cũng muốn rời đi, nhưng đó không phải là cách tốt. Sakina gắt lên: đừng nói nữa. Tôi sẽ gửi Hakan cho Ali, rồi tự mình đi dựng một cái lán. Mở cửa ra. Tôi muốn ra ngoài. Tôi không cần mảnh đất này nữa. Nhiếp ảnh gia tiếp tục khuyên cô nên đi mua một mảnh đất thật xa nhà Karim. Một nơi mà Karim không thể dễ dàng đến quấy rối. Nhưng Sakina lúc này không còn đủ bình tĩnh để suy nghĩ lâu hơn. Cô nói: đưa túi cho tôi. Tôi muốn gửi Hakan cho Ali. Mỗi khi anh không có ở đây, Karim lại đến làm phiền tôi. Tôi mệt mỏi rồi. Nhiếp ảnh gia nhìn trời nắng gắt, liền nói: trời nóng lắm. Đưa Hakan vào trong đi. Tôi sẽ gọi Ali đến. Chúng ta không cần đến nhà Ali. Hãy nghĩ đến căn nhà và cuộc sống của cô. Nhưng Sakina lắc đầu. Cô gần như đã quyết. Tôi muốn rời khỏi căn nhà này. Đừng làm phiền tôi nữa. Tôi chỉ muốn để các con ở nhà Ali, rồi một mình quay lại. Karim đến con mình còn không quan tâm. Anh còn trông mong anh ta sẽ không làm hại tôi sao? Cầm lấy túi. Chúng ta phải đi rồi. Mang cả túi quần áo theo. Căn nhà nhỏ lúc ấy trở nên căng thẳng đến nghẹt thở. Còn Sakina thì như một người đã chịu quá nhiều vết thương, đến mức chỉ muốn ôm con rời khỏi tất cả. Một bữa trưa đơn giản vừa kết thúc chưa lâu. Vậy mà chỉ sau vài phút Karim xuất hiện, cả mái nhà lại bị kéo vào cơn giông dữ dội. Và trong buổi trưa ấy, Sakina hiểu rằng, và dù cô có mệt đến đâu, đau đến đâu, cô vẫn phải tiếp tục tìm một con đường khác. Một con đường đủ xa Karim, đủ an toàn cho các con. Sau đó, Sakina bế Hakan, dắt theo Zoya đến nhà Ali. Bước chân của cô hôm nay vội hơn mọi ngày. Mà vì những lời đe dọa của Karim vẫn còn vang lên trong đầu cô, như một cơn gió độc thổi qua căn nhà nhỏ vốn đã quá nhiều bất ổn. Đến trước cửa nhà Ali, Sakina gõ cửa. Người bước ra mở cửa là Parisa. Sakina nhìn cô giữ giọng bình tĩnh rồi nói rằng mình xin làm phiền mọi người một chút. Sau đó, cô bước vào gặp Ali và hỏi: anh có thể giữ Hakan dùng tôi không? Ali lập tức đáp: được, có chuyện gì vậy? Sakina nói trong nặng nề: Karim đã đến tìm tôi. Anh ta muốn xây nhà kế bên mảnh đất của tôi. Chỉ một câu ngắn ngủi thôi, nhưng Ali đã hiểu mọi chuyện nghiêm trọng đến mức nào. Ali nhìn Sakina rồi nói: đến nhà tôi đi. Hãy xây nhà trên đất của tôi mà ở tạm. Cô ăn trưa chưa? Sakina đáp: ăn rồi. Không, tôi phải tự tìm nhà cho mình. Tôi sẽ không làm phiền anh. Tôi phải vào thành phố tìm nhà. Tôi phải tìm một nơi mà Karim không thể đến làm phiền tôi nữa. Tôi đã mang quần áo và sữa bột cho Hakan. Trong từng lời nói của Sakina có sự mệt mỏi đến tận cùng. Ali vẫn cố khuyên: đến nhà tôi đi. Không cần tìm nơi khác nữa. Tôi sẽ bán một phần đất cho cô. Nhưng Sakina lập tức từ chối: không, tuyệt đối không. Tôi không muốn sống ở đây thêm nữa. Tôi không chịu nổi những cuộc cãi vã. Tôi phải đi tìm một nơi để ở. Cô quay sang Zoya.
giọng dịu xuống nhưng vẫn đầy gấp gáp. Zoya, con đi cùng mẹ không, hoặc con ở lại nhà chú Ali. Mẹ phải mau vào thành phố, tìm một chỗ ở rồi thu dọn đồ đạc. Zoya nhìn mẹ. Có lẽ cô bé cũng cảm nhận được mẹ đang rất rối. Cuối cùng, Zoya nói rằng con muốn ở lại với chú Ali. Sakina nghe vậy cũng không ép con. Lúc này, cô không còn thời gian để do dự. Cô còn phải đi tìm nhà. Trước khi Sakina rời đi, Ali nói với cô rằng nếu có gì cần giúp đỡ thì hãy liên hệ với anh. Lời nói ấy khiến Sakina nhẹ lòng hơn một chút. Dù cô không muốn dựa vào Ali quá nhiều, nhưng trong những ngày bị cuộc đời dồn ép như thế này, chỉ cần biết vẫn còn một người sẵn sàng giúp đỡ, cũng đã là một sự an ủi. Sau đó, Sakina quay trở về nhà. Trong lòng cô lúc này không còn giống như trước. Từng lời của Karim như vẫn bám theo cô. Và điều đáng sợ nhất là Sakina hiểu, Karim không chỉ nói để dọa. Hắn đã nhiều lần khiến cuộc sống của cô rối loạn. Đã nhiều lần dùng con cái, đất đai, nhà cửa để gây áp lực. Nên bây giờ, mỗi lời đe dọa của hắn đều trở thành một nỗi sợ thật sự trong lòng Sakina. Thấy Sakina trở về với vẻ mặt nặng nề, nhiếp ảnh gia liền khuyên. Dậy tưới hoa đi. Cô phải làm gì đó. Karim chỉ gây áp lực cho cô, chưa chắc gì anh ta đã làm được. Anh muốn Sakina bình tĩnh lại. Muốn cô đừng để Karim kéo mình xuống tận cùng tuyệt vọng. Cuộc sống của cô vẫn chưa thể buông bỏ chỉ vì vài lời đe dọa của Karim. Nhưng Sakina lắc đầu. Giọng cô nặng như đá. Không đáng nữa. Căn nhà và mảnh đất này chẳng còn đáng giá gì nữa. Anh nghĩ tôi nên ở lại đây xây nhà, rồi để ngày mai Karim lại đến làm phiền tôi sao? Sakina nói tiếp. Anh ta lúc nào cũng chỉ biết vui chơi. Chẳng hề đặt các con trong lòng, lại còn đến làm phiền tôi. Tôi chịu đủ anh ta rồi. Tôi phải vào thành phố tìm nhà. Dù chỉ là một cái kho cũ nát, cũng đáng để ở. Câu nói ấy nghe thật xót xa. Một lúc sau, khi cơn giận và nỗi hoảng sợ dần lắng xuống, Sakina bắt đầu bình tĩnh hơn. Cô không còn nói dồn dập như lúc đầu. Cô đứng dậy, bắt đầu dọn dẹp lại mọi thứ trong nhà. Mọi thứ lại được cô sắp xếp bằng đôi tay mệt mỏi nhưng không chịu dừng lại. Bởi dù tâm trạng vẫn rất nặng nề, Sakina hiểu mình không được phép gục xuống. Trên vai cô còn có những đứa trẻ ấy cần cô bảo vệ. Cần một người mẹ đủ tỉnh táo để đưa ra quyết định. Cần một mái nhà, dù nhỏ bé đến đâu, nhưng phải an toàn hơn nơi mà Karim có thể bước vào và gieo sợ hãi bất cứ lúc nào. Sakina có thể mệt, có thể đau, có thể tức giận đến mức muốn bỏ mặc tất cả. Nhưng sau cùng, cô vẫn đứng dậy. Bởi cuộc đời cô từ lâu đã không còn chỉ là của riêng cô nữa. Mỗi bước đi của Sakina đều gắn với các con. Mỗi quyết định của cô đều vì một mong muốn duy nhất, rằng một ngày nào đó, Hakan, Zoya, Rachel và Asam sẽ có thể sống trong một nơi bình yên. Bởi chỉ cần nơi đó đủ an toàn cho các con, thì đó chính là mái nhà mà cô đang cần nhất lúc này.